Chào các bác đang xem kênh của em nhé. Hôm nay thì em nhận được con nồi Panasonic này, STEM 200 độ C này. Con này nit 8 này, Panasonic SRSX 182. Con này khách mang vào tình trạng không nên nguồn nha. Thế là em nghĩ là em đoán là khách chỉ có khả năng cắm nhầm thôi. Dòng Pana nó chạy cũng khá là lành nên là đã tháo ra và check kiểm tra rồi này. Check kiểm tra để báo cho khách luôn. Khách sửa quen bên em là cứ bỏ lồi ở đây, lúc nào xong thì em alo đây. Đấy. Tụ bảo vệ lỗ này, cháy đây, hồ quang cháy ám đen cái chân sò cầu diode này. Thì bây giờ em sẽ tháo ra check kiểm tra xem nhá. Con này nấu cơm khá là ok nhá, nồi chạy 3 sò đấy. Sẽ tháo ra kiểm tra thực tế xem con này bị làm sao nhé. Trước đây con này mình cũng xử lý cái bệnh nó bị lỗi cáp này, lúc có nguồn lúc không này, đã thay cáp mới rồi. Dòng này cáp rất là dài nhé, các bạn gặp không đúng là cứ gặp theo nhà sản xuất là cáp 60 dài 60 là dùng ok nhé. Rồi, mình sẽ tháo thực tế xem. Con này còn màn hình này nên là khả năng cứu nó rất là cao. Những cái dòng cùng modem như này thì mình sửa cũng là có màn hình lên, nhưng mà sau đó nó vẫn sửa lên nó vẫn bị lỗi đấy, là chuyện bình thường nhé. Nhiều con nó chết vì xử lý luôn đấy, chết theo kiểu dạng lên mà bấm được phím mà bấm xong là nó chuyển sang ngủ luôn, nó bị chập cái đường cảm biến rồi nhá. Đây mình sẽ tháo thực tế xem nó bị làm sao xử lý nhá. Con này thì cắm nhầm lần đầu tiên đấy, bo vẫn còn zin nguyên bản. Trước đây thì nó bị chập chờn lúc có lúc không thì mình chỉ thay cáp thôi. Nhưng con này vẫn còn zin lắm. Các bác nhiều khi đi mua lòi sợ những cái lòi thợ họ cày lát bét thôi. Còn thực chất mà nói, cái việc sửa chữa là nó cũng chỉ là việc thay thế linh kiện này. Ở trong nhà máy thì họ vẫn sửa chữa mà. Con này mất nguồn thì mình theo thường lệ là theo thói quen nhé. Thói quen thì mình sẽ kiểm tra hai cái cầu trì nhiệt đã, để cái phần ngoại vi mình ok rồi, xong là mình cứ thế là mình đi làm, mình không phải lo nhé. Cứ hai cái dây cách xa nhau này, xa nhau thì mình đo đã kêu nhá. Cái dây này là mình nhớ không nhầm là dây ổ này, 21 ohm này, 20 ohm này. Nào cái dây này ở đây nữa. Ok nhá. Vậy là mình đi vào những cái phần trên bo mạch này. Bo mạch nhìn qua thì chỉ có lỗ tụ bảo vệ này. Mình sẽ kiểm tra mấy cái con
ZD nhá. Cứ có con ZD nào thì các bạn đo xem hết cho mình. Ở đây cũng chỉ có vài con ZD thôi, 3 con ZD, ZD4, ZD6 hay ZD7 thì mình thực ra mình làm quen, mình cũng chẳng quan tâm nữa là ZD mấy đâu, mình cứ đo xem tình trạng nó đến nặng đâu để thông mạch để đo nhé. ZD9 này, ZD4 này, ZD7 này. Đấy là mình chỉ cho các bạn, nó là cơ bản, nó nhẹ nhàng thôi, chứ còn nếu mà nặng thì là xem nào, GND này, GND VCC 518 này, GND VCC 17 18 này. Đo xem đường ACDS này. Khả năng cao sửa được nhá, nhẹ nhàng thôi, con này không lỗ thì có dòng SPX SX kìa, so với dòng SPX thì nó chỉ hơn nhau ở cái áp suất thôi nhá. Con này nhìn nhận của mình thì con này nó bị bệnh rất là nhẹ thôi nhá. Đây mình đo cái chở mà cấp cho IC này bình thường này, nên là không vấn đề gì. Để khả năng cao nó chỉ nổ bảo vệ và đất cầu trì 3,15 A thôi. Những cái dòng Lationa đời trước thì nó không có cầu trì nhá, hoặc là nó có cái đường mạch cắm nhầm này. Thực chất là nó cũng nhiều khi nó phụ thuộc vào cái tình trạng lồi đang ở chế độ nào nhá. Và cắm nhầm thì các bạn cắm nhầm hoặc là chết do chính cái nguồn biến áp nó bị xông lên nhá. Khả năng cao con này thấy khách bảo là con này của bác là nó cắm ghim một chỗ rồi, nên là khả năng cao con này mình phán đoán là nó bị xông áp nhá. Không phải, nên là không phải lúc nào mình cứ cắm cái nồi cơm một chỗ là nó cũng tốt đâu. Còn làm nếu chúng ta làm không theo kinh nghiệm thì chúng ta phải đo nguồn cấp vào này. Đấy, các bạn mới vào học nghề thì các bạn đấy, các bạn đo từ cái chân phích cắm này, cấp vào chân nguồn này. Đấy. Còn với mình thì thợ lâu năm thì mình sẽ có cách làm riêng. Nhiều khi cũng muốn hướng dẫn các bạn mà một bài mà muốn hướng dẫn kỹ càng thì tính mình thì nếu mà chỉ thì lại phải vẽ sơ đồ ra, vẽ sơ đồ đường đi từng cái một này. Cái này đi qua cầu trì nhiệt thứ nhất này, cái này đi qua cầu trì nhiệt thứ hai này, cái này đi qua cầu trì nhiệt thứ ba này, cái này đi qua cầu đi ốt, các thứ là rất là phức tạp nhá. Đây là con này thì nhìn đây, các bạn nhìn quan sát này, cái tụ bảo vệ lỗ này. Đây có một con cầu trì này. Đây, cầu trì bảo vệ mạch này. Đây con bảo vệ qua áp này. Đấy, các bạn cứ tay thử thôi. Nếu mà không được thì các bạn mang thợ nhé. Vì cái mạch này thì mình phải làm thường xuyên, nên là nó đo nhanh được. Mình làm thường xuyên thì mình sẽ nhớ các điểm mạch này, hoặc mình có sơ đồ thì mình sẽ dò nó nhanh nhé. Còn không thì làm không quen là mình sẽ rất mất thời gian đấy. Giờ mình sẽ thay con tủ bảo vệ vào thành con cầu trì nhé.
Tủ bảo vệ thì mình cứ dùng tủ xịn mà mình dùng nhá. Nhiều khi tủ xanh, cái tủ kém chất lượng, tủ tủ 221 nó cái dạng kiểu dạng xanh ấy. Đây có 2 điểm này. Mình thay thế trực tiếp luôn. Mỗi lần mình quay video cho các bạn là mình không đeo khẩu trang được. Đeo khẩu trang thì nghe tiếng nói nó không được rõ. Mà làm cái nghề này các bạn thấy đấy, khói thiếc rất là độc hại. Còn nghề thì đã làm nghề thì nghề nào cũng có cái độc hại riêng rồi. Mình cứ để cái nhiệt độ nó cao, mình hút là nó đẹp ngay mà. Cái này thì mình hút được cái chân linh kiện ra thì mình sẽ có nhiều cách lắm. Đây mình thay cầu chì cũng 3,15A nhưng nó là dạng vuông nhé. Dạng vuông với dạng tròn thì nó đều là cổng thông số mà, nên không quan trọng cái hình dáng đâu nhé, nó vừa là được. Mình nắp vào thì nó nhìn nó như zin mà. Thay đến cái tủ bảo vệ này. Những con này thường là bị chết lặng là khi mình cắm nhầm nhé. Cắm nhầm mình thấy nó chết công suất này thì là nó bị xông cái áp nó cao để nó điều khiển cho lái sò nó chết nhé. Nói chung là bệnh nặng nhẹ thì nó lại phụ thuộc vào rất nhiều yếu tố, chứ không nhiều khi đấy. Còn như hôm trước các bạn xem lại video mình sửa đấy, cùng một cái lồi nhá, cùng một cái lồi la tiêu na van dài, cùng một người cắm, và cái lồi cắm trước vẫn cái ổ điện đấy, một người cắm trước và một người và cái lồi cắm sau. Thì cái lồi cắm trước thì đã qua tay bác thợ khác thì sửa con đấy thì mình đo kiểm tra thì chết vì xử lý rồi, nên là mình không làm. Cái nồi thứ hai thì nó không bị chết vì xử lý, nó chỉ bị nhẹ đây. Đấy, nên là nhiều khi cùng cái ổ điện mình cắm và cùng hãng nồi luôn, cùng modem luôn, con đấy chỉ khác màu thôi mà nó còn con chết con không. Còn các bạn mà không có tay nghề, không dám sờ ấy, thì tốt nhất là các bạn mang thợ chuyên nhé. Các bác thợ chuyên thì các bác có đồ thay khi sửa chữa, thay ngay cả con tủ bảo vệ này, thay tủ xịn cho các bạn luôn nhé. Nhiều khi mang những cái bác không chuyên thì cũng làm được thôi, nhưng mà nhiều khi phải chờ lâu, và nhiều khi này cũng đồ mình không có sẵn ấy. Mà nhiều khi có cái cục nguồn, cái nguồn để mình sửa thôi, nhiều khi cũng không có. Em đã gặp trường hợp nhá, khi khách mang đến thì mang bác thợ này cắm nhầm thêm một lần nữa. Bác thợ nhiều khi chưa từng sờ đến cái lồi Nhật bao giờ. Đây em sẽ câu mấy cái điểm cầu chỉ nhiệt làm việc nha. Thì em sẽ đo luôn một cái mức nguồn.
để mà em đỡ phải cắm rắc này. Ở cái chân rắc nó có hai cái socket nó cách xa nhau thì là cái chân cầu trì nhiệt nhé. Nó có 4 chân ấy, thì 2 chân liền nhau là chân là cảm biến. Và 2 chân xa nhau là cái chân cầu trì nhiệt nhé. Cầu trì nhiệt thì tuyệt đối các bác không đấu tắt nhé. Nhà sản xuất họ đã tính rồi, cầu trì nhiệt nó sinh ra để nó bảo vệ cái trong trường hợp nó quá nhiệt, nồi nó quá nóng, nồi nó không bị cháy nhá. Trong quá trình làm nghề thì em gặp rất nhiều bác đã đấu tắt cầu trì, sinh ra cái nồi nó chảy, nó biến dạng này, không nhìn ra cái nồi nữa, mà khi đó mình phải kiếm đồ mình thay thế sửa chữa là nó nhiều khi nó rất là cao. Mà cũng chỉ vì một cầu trì không thay, nhiều khi sửa mình lại sửa chưa hết nguyên nhân của nó, mình cứ đấu tắt thôi, và nguyên nhân thì mình chưa khắc phục. Các bạn khi khắc phục rồi ấy, cái nguyên nhân gây ra cầu trì cầu trì nhiệt nó quá nhiệt ấy, thì đấu tắt thì lúc đấy nó cũng không ảnh hưởng gì cả. Nhưng mà một khi nó đã có vấn đề ấy, thì mình đấu tắt là nó sẽ sinh ra làm gây hỏng nồi nhá. Đây mình sẽ cấp nguồn là đo này, cấp nguồn này. Ok, con này lên rồi đấy. Đã có nguồn lên khiển đấy. Con tụ 35V 470mA này, có 4,42V này. Để nó nguồn lên vi xử lý nhá. Cái con này khả năng cao là mình chỉ cần cắm khiển là lên nhá. Đây bo nhá, mình chỉ cắm cáp thôi, chưa cắm ngoại vi đâu nhá. Con này này, mình bật lên này, đã lên nhá. Ồ, chạy luôn này. Bật cái chạy luôn mà màn hình nó mất hết các led nhé. Vậy thì mình phải check kiểm tra lại đây. Con này nguy cơ nó bị lặng này. Đây mình sẽ lau cái mặt này cho các bạn nhìn cho nó dễ nhé. Đây mình đã lau nha. Mình bật nguồn lại các bạn nhìn màn hình này. Mở hết chữ luôn này, mất luôn này, quạt chạy luôn này. Đấy, vậy khả năng cao con này bị lặng nhá. Để mình kiểm tra lại này. Đấy, mình cứ bật lên là cái màn hình này nó không còn một cái hiển thị gì cả, mà cái quạt kia chạy luôn. Đấy, cái nút này, các nút này. Đây, các nút này. Nút nó không hiển thị ở cái chế độ chạy hay là chế độ nấu cơm hay là gì ổ yếc gì nhá. Cái con này khả năng cao là dễ là chọc vi xử lý này, chết theo cái kiểu dạng lỗi nhé, bị lỗi chân điều kiện nhé. Sau khi mình kiểm tra lại cáp nhé, vệ sinh lại chân này, thì mình cấp nguồn lên này, mình đã thấy nó lên nhá, nó báo H01 này, không còn tự động chạy nữa nhá. Đấy. Nhiều khi cái chân cáp nó bị xỉn, nó dẫn chân và cái phần chân cáp nó có, ở cái phần cáp này và phần ổ cắm ấy, nó có sinh vấn đề nha.
thì nó gây lỗi, cũng rất là may. Mình cũng đang sợ nó chết vì xử lý, thì mình này lại phải tháo ra. Mình mong khách hàng nó chỉ hỏng nhẹ này, mình dễ xử lý. Đây, sau khi mình cắm cái cảm biến rồi nhá, thì nó báo H10 này, báo lỗi H10 này. Thì vậy khả năng con này là mình cứ lắp vào là test là ok đây. Đấy, nhiều khi đọc cái trong quá trình lắp vào thôi nhá, lắp vào thôi mà cái phần cáp này nó có vấn đề, nó có bẩn hay gì nhá, mà nó dẫn là nhiều khi rất là nguy hiểm nhá. Cho nên có những trường hợp là các bạn cắm là cái cáp vào mà các bạn cắm lệch, hoặc là cắm nhiều quá nó gãy cái phần chỗ này nó dẫn cái chân này sang chân kia, những cái chân pin này nó dẫn sang nhau, rất là nguy hiểm nhé. Đây, nhiều khi cắm cái đầu này nó tuẹt này. Đây, sau mình sẽ lấy kéo mình cắt bớt cái phần đầu này đi, để khi cắm vào nó không bị lệch nhá. Đây, nó hơi chéo này. Đây các bạn nhìn này. Đấy, cái chỗ này nó cảm giác nó hơi chéo sang này, mà nhiều khi nó có cái bụi bẩn nó dẫn cái mình cắm là nó gây lỗi này. Đã lắp vào xong nhá. Cấp điện này, màn hình đã lên này. Đây là mình đã tháo loa nên là không có tiếng loa nhá. Đấy, đã lên này, mình sẽ cắm sang phần cắm điện trực tiếp nhá. Ghim điện trực tiếp này. Đấy, đã khi nghe tiếng nói này, mình sẽ chọn nấu nhanh này. Chờ một vài giây thì quạt chạy nhé. Quạt đã chạy này. Xem dòng ăn nên là dòng đã ăn nhá. 7,3A này. Đó, 7,3A này. Vậy cứ mình cứ chạy test thôi. Test nó chuyển sang ngủ là ok nhé. Rồi mình đã test ok này. Chuyển ngủ nấu bình thường này. Đấy. Giờ mình sẽ lắp mạch chống cắm nhầm này nhé. Khách vừa gọi này yêu cầu là mình lắp cho cái mạch chống cắm nhầm, mình sẽ quay cho mọi người xem nhé. Đây là mạch chống cắm nhầm này. Thì trước khi mình muốn lắp mạch chống cắm nhầm thì mình nhìn xem nhé, xem cái vị trí nào mà nó xa âm từ nhất, tránh gần cái nguồn gây nhiệt nhé, là gây nóng nhé. Thì mình sẽ xem nó ở cái chỗ nào hợp lý. Như chỗ này, chỗ nắp pin này, đây mình sẽ cho ở cái khu vực này nhé. Khu vực này thì cái phần tản nhiệt này, nó tản nhiệt cho sò, dòng này nó cũng không nóng đâu nhá, nó sẽ từ tầm 30 mấy độ C đây, nên mình sẽ cố định ở cái chỗ này nha. Quá ok luôn đấy. Cái phần này dây nó cũng kém này, thì mình sẽ đấu nó vào đây. Dây đỏ sẽ đầu vào này, dây vàng hay đầu ra nhá. Trước khi nắp thì mình nên check qua nhé, check qua cái mạch. Mình sẽ cắt cái đầu này ra và mình sẽ cắm hai cái chân này vào cái phần đầu ao này, sẽ cắm cấp nguồn vào nhá.
cắm vào điện 220 này. Cái này mình đã cắm vào điện 220 này, bật lên này. Đó, chuông nó kêu nhá, mình ngâm lâu nhưng mà cái chỗ này nó báo 5V này, 6V này, điện 247 này. Mình zoom cho các bạn xem nhìn này. Đấy, 247V đấy, nó kêu như này. Đó, tắt đi à. Mình cắm nhầm tiếp nhá, các bạn nhìn cắm nhầm tiếp này, bật lên tắt đi này, cắm nhầm lần nữa này, tắt đi này, cắm nhầm lần nữa này, tắt đi này, cắm nhầm lần nữa. Đấy, nó sẽ bảo vệ cho cái nồi cơm của mình nhá. Và khi mình cắm đúng điện 100V nhá, các bạn nhìn này, bật lên này, nó sẽ chờ trễ khoảng vài giây đấy, nó sẽ đóng điện lên này, tắt đi này. Các bạn nghe thấy tiếng tạch giơ lên, bật lên này, 1 2 3 4 5 đấy, khoảng tầm 4-5 giây ấy, nó sẽ đóng điện, cấp điện này. Các bạn nhìn này. Đó, tắt đi. Đấy, đang dùng này mà mình nhấc ra nhá, mình cắm sang 220 nhá, 220 các bạn nhìn này. Đấy, lại kêu, rút ra, cắm đúng điện và nó sẽ chạy bình thường nhá, không hề lỗi mạch nhá. Cái bản này là cái bản đã bên nhà sản xuất họ đã cải tiến này, bản này cải tiến rất là nhiều rồi nhá. Trước đây thì mình sử dụng rất là nhiều phiên bản, nó rất là to và hay bị lỗi nhá. Cái bản này mình đã dùng cho khách hàng, thay cho khách hàng rất là nhiều rồi, bảo vệ được mạch. Mình cứ về mình đấu hai cái đầu đỏ vào cái phần đầu cấp và cái đầu vàng vào phần cấp và lồi nhé. Như mọi khi thì mình sẽ đấu 3 giây. Đây, đấu 3 giây, thực chất là mình đấu 3 giây thôi. Thì có hai cái dây này, 2 dây này nó chung một chân nhá. Đưa cho bạn xem này. 2 cái dây này thực chất nó là một sợi đây. Thì nhà sản xuất dùng như này để nhiều khi bạn không có kinh nghiệm đấu lối nhá, thì các bạn cứ theo hướng dẫn của nhà sản xuất là cái dây đỏ này là đầu in này, đầu vào đấy, cái dây vàng là đầu out, là đầu ra nhá. Thì cứ cắt lấy cái sợi dây đầu vào, mình cắt đây, mình đấu cái này đầu này vào sợi vào cái này là ra thì là ok luôn. Như video trước mình trong một cái video mình cũng đấu cắm nhầm này, theo kiểu 3 giây rồi nhá. Nên là hôm nay mình sẽ đấu theo kiểu 2 giây, hay kiểu kiểu 4 giây nhá, kiểu đỏ vào và vàng ra, để cho những ai mà không chuyên nhá thì có thể đấu theo nhá. Còn nhiều khi đấu cái 3 giây ấy, thì nhiều khi các bạn sẽ bị nhầm lẫn sinh ra nó bị vừa hỏng mạch và vừa bị lỗi nhá. Mà nhiều khi có thể nhầm lại điện 220 lại xông thẳng vào là mình rất mất thời gian nhá. Đây các bạn nhìn này, sợi dây, đôi sợi dây nhá. Đây phần phích cắm này, mình cắt luôn cái điểm này, nó đang có vấn đề, nó kiểu như là tháo nhờ nó mất cái lớp bọc bên ngoài. Mình cắt này, cắt phăng cả 2 dây luôn, cắt đứt này. Các bạn đấu lối phần này vào mấy dây đỏ nhé. Đấy, phần này dây đỏ, mỗi dây đỏ một sợi dây. Mỗi đỏ một sợi dây. Đấy, mình cứ làm từng phần một đây, không biết thì cứ chậm mà chắc. Đấy, cứ chậm mà chắc. Đây, mình đấu xong phần này, mình hàn vào nhá, hàn vào xong này, xong phần này thì mình sẽ đấu vào đầu ao này, đầu cấp nguồn cho nồi cơm ấy.
Đây, phần ào này mình không cần quan tâm nó là dây vàng bên nào nhá, tại vì đây điện AC này các bạn không cần quan tâm nó là pha nóng hay pha lạnh gì cả, cứ đầu ào là có 2 sợi dây thì mỗi một sợi dây thì sẽ đấu vào một từng sợi ào nhá. Đây mình hướng dẫn mọi người để mọi người có thể tự làm được, và mình cũng không phải bật cái hàn thiếc, mình hàn luôn từng này cho nó ổn. Đấy, mình hàn luôn một thể đỡ mất công bật lên bật xuống. Đấy, đầu in này, dây in này, qua cái mạch chống cắm nhầm này, dây vàng này. Đấy, vào và mình hàn đây. Hàn xong là mình mạch mình đã test rồi nên là mình cứ lắp vào, mình cố định làm sao cái mạch nó không bị di chuyển, nó xô sát là ok nhá. Tí mình sẽ cắm nhầm lại cho các bạn xem nhá. Đây mình sẽ hàn này. Nhiều khi học ở trường lớp ấy, ngày xưa đấy, các thầy cô thì sẽ dạy nối dây để cho sao nó khi mình không có hàn hoặc bóp cốt thì nó vẫn chặt nhé. Còn đây là mình quấn rất là đơn giản này, mình có thiếc hàn, mình hàn vào thành một khối nên là nó không sợ mô be nhé. Nên là việc đi học và việc đi học thì lúc đấy là mình chỉ lấy tư duy đây, còn là áp dụng vào thực tế thì nó lại nhiều khi nó còn phụ thuộc vào cái vật dụng mình có. Giống như ngày xưa mình nhớ những 30-40 năm trước mình sửa điện đấy, làm gì có băng dính đâu, cứ lấy cái túi bóng mà quấn vào này, sau này lấy bật nửa nhá, hơ, sau này quấn là bật nửa, hơ thành quấn thành nhiều vòng và dùng thoải mái luôn nhá. Các bác nào mà đã từng dùng bật nửa mấy túi bóng để sửa dây điện thì cho em một like nhá, một comment để chia sẻ ngay kỷ niệm rất là xưa cũ nhá. Ngày xưa ổ điện nó có cái cầu chì ăn rồi mới đứt. Ngày xưa thì các thiết bị điện nó ít mà không nhiều như bây giờ. Sau khi hàn thì mình sẽ quấn băng dính nhá, băng dính để nó không bị rò điện ra nhá. Các bạn nào có ghen thì các bạn lồng ghen bạn cũng được. Thực chất là trong cái phần nồi này nó nhiệt độ nó làm việc nó cũng không quá nóng đâu. Tại vì cái này là mâm từ, nó chỉ nóng cái phần nồi cơm này, khi nó tỏa nhiệt ra nên là các bạn thấy chi tiết nhựa của nó cũng không chảy đâu. Chủ yếu là cái phần tiếp xúc với nồi cơm này. Nồi cơm là nhiệt nó ra, nó hấp thu nhiệt từ nồi cơm ra thì nó nóng thôi. Mình bố trí làm sao cái mạch của mình nó vào cái chỗ nó an toàn nhất và không chịu tác động của lực từ nhé, hoặc là nhiệt độ. Mình lắp cái này nhiều khi nó cũng bảo vệ được những cái sóng điện áp cao nhé. Nên là mình cứ dùng cái mạch chống ám nhầm ở bên trong khá là an toàn. Còn nhiều phương pháp nó chống ám nhầm khác thì khi nào có thời gian thì mình sẽ chia sẻ với mọi người sau. Còn cách này mình thấy là cũng khá là hợp lý, lắp mạch chống cắm nhầm mà đảm bảo nó an toàn cho thiết bị điện luôn, không lo cắm nhầm. Những cái nồi vip này nhá, mình chuyển 220 cũng được nhá. Nhưng chuyển 220 thì các bạn muốn ngon đấy, các bạn phải mang đến thợ có tâm nhá, có kinh nghiệm, chứ không là nó sẽ hoạt động không chuẩn so với zin đâu. Thì cái phần này là mình thấy là cũng khá là nhiều anh em làm chuyển dây điện này.
Và trước đây mình cũng đã từng làm chuyển điện 220, nó vẫn có một số nhược điểm, và cái nhược điểm đấy thì nó được khắc phục tốt hay không nó phụ thuộc vào cái trình độ tay nghề của người thợ nhé. Nên là cái chỗ này thì mình sẽ không bàn luận thêm nhiều, nhiều khi nó ảnh hưởng đến anh em làm nghề. Mỗi người có cái kinh nghiệm, có cái trải nghiệm và trải nghiệm riêng, nên là cái việc nhận xét thì nó không được hay cho lắm. Đấy, mình sẽ lắp vào nhé, để test cho test cho mọi người xem nhé. Đây là điện 220, các bạn nhìn đồng hồ nhé, 248V này. Các bạn không nên cắm trực tiếp nhé. Nếu các bạn có bóng chống quá tải như mình thì sợ mình cắm nhầm, sợ mình lắp nhầm nhé, thì cắm qua cái bóng này thì là nếu mà nhầm thì nó sẽ bị nhẹ hơn nhá. Này, khi đó cái bóng này nó gánh một phần điện thì nó không bị lỗi nhá. Này, đấy, khi này mình cắm nhầm là nó báo chuông như kêu như này là ok nhá. Thì khi mình cắm ghim trực tiếp này 248V này, đấy, nồi nó không hề bị có vấn đề gì nhá. Ngâm thế này nó cứ kêu mãi này, mình dặn người nhà là khi có tiếng kêu này các bạn rút ra nhá. Đây mình sẽ rút cấp ra này, cắm vào điện 100V nhá, cắm vào điện 100V này, bạn nhìn này, khoảng vài giây nó sẽ đóng này. Đấy, ok nhá. Đấy, thế là dùng ok luôn. Đấy, vậy là ok. Vậy là kết thúc video nhá. Và thấy hữu ích thì cho em một like nhé, một đăng ký nhé. Cảm ơn mọi người đã xem video nhé.